Cơm bò cháy. Nấu ăn mốt thôi. Cái ăn thối không anh? Cơm chiên hải sản của ai ạ? Sao mày lòng? Nấu bún. Ở trên quê cậu phải 3.000 phải. Ăn miếng vô vậy. Hôm nay đủ người được vậy thôi. Để xe rồi, cái khách vô. Em gì đi chứ ăn không mày ăn cái gì thêm không? Bò viên hay cái gì? Cái viên bò viên luôn. Làm cái trứng nó ra đấy. Ừ. Anh Tú ơi, xào cho nó nóng một chút trong mấy miếng cái gì anh chỉ cần đặt một xíu nữa nha. Anh Tú, nấu anh Tú. Ủa em rủ anh ăn chứ em đâu rủ anh nhậu đâu một. Thôi lát mày dụ tao. Nè một con anh. Không, lát mày ép tao nhậu. Không. Chín con không được, con. 9 con mà đủ 2 hộp dồn lại chưa được 9 con luôn á anh Ý. Anh Ý. Còn ở chỗ anh có món đâu mà. Làm vậy thôi. Tốt bữa anh giao, anh ốc có món của mày. Làm nó hay nấu đâu. Ở đâu Tao nấu kêu rồi. Đâu. Không rồi. Làm cái này đi. Món này làm ở đây cũng được mà. Món này làm ở đây cũng được. biết làm là được. Bỏ vô trong. Nhưng mà quan trọng là mình có làm. Nó có bán hũ mà, nó có bán hũ dẫn. Mắc lắm á anh, bữa em được mạng Có trứng muối xong rồi cái tự pha. bỏ cho tôi luôn. Tự làm nó dễ hơn. Rẻ hơn. Không tại em làm thôi chứ làm được. Thay nước trụng chứ mày trụng nhiều mì với nước nó đục thì mày cái thay. Để đâu? Ủa, kêu bỏ gì vô đi hết nước. Anh chỉ cất cái bóp của em thôi, nói gì vậy? Anh ăn gì bỏ vô á. Lấy con gà cái Hay là muốn ăn muốn. Em chiên ơi, cho em chiên viên ơi. Em chiên rồi. Ấy, chắc bè rồi nó có cái món này không mày nó ơi. Rửa rồi chút nữa nấu đi. Em chiên cái viên cho anh ăn nha. Thôi anh nghĩ ăn đi, anh ăn chán. Chiên cái một hai. Cái món trong nồi lèo ngáo chứ vậy. Nó già, nó thích nổi rồi. Hai trái kia thôi. Hai trái kia để hồi nữa mai em nấu nước bỏ vô. lấy con gà để leo. Sao hả? Không có con gà bây giờ. Con này là mình chế. Người ta là bát Thái, còn này là bát Việt Nam. Cái này bát tùm lum. Bát An Giang. Bát đầu An Giang. Có bò cháy nhiêu cái dùng? 65. Chẳng lấy mà chua ra. Có sẵn. Dạ, 65 Mày luôn. đứng ra đứng chổng không đi. Có 35, có 35.